Rồi. Chậm. Cái keyword, cái hashtag của cái vòng này là gì? Hôm bữa chỉ rồi. Bởi vì nó dài quá thì bắt buộc em phải nhích thôi. Còn không thì cắt đầm cho nó bằng. Hello, bên này. Ủa, sao mấy quý học sinh có chấn động như vậy? Bé hai. cái này bỏ đi Cái này làm gì vậy? 4 mét khoen là bình thường. Mang hết đống đồ này ra ngoài luôn. Lúc này bình thường là cái gì? Đắp mắt tự kiện bình thường. Đi đừng có bị nhanh quá. Cảm nhạc thôi một chút xíu. Cái keyword, cái hashtag của cái vòng này là gì? Hôm bữa chỉ rồi. Không bị vội á. Có nghĩa là giữa hai cái nhịp không nó không có cái độ lơi. Đi vô thì đỡ hơn. Đi ra. Chậm thôi, Chậm. lả lướt nè. Sarah Winter, Miss Grand Canada. 1, 2, 1. Không, nó không có cái độ. Tại vì khi mang giày cao á, quá cao á, khó làm trụ được cái bước chân lắm. Mà đi chậm nó khó hơn đi nhanh nhiều. Nó bị bà họ vậy đó. Em có thể nào giữ cái nhịp độ lúc mà em đi lên y chang như vậy? Lúc đi lên thì chị nhanh nha. Đi về thì Có nghĩa là cái bước chân của em á nó đang thiếu cái nhịp ở giữa. Finalist. Miss Grand Argentina. Vẫn phải đi. Đúng rồi, nhịp này nè. Đẩy hết hông ra. Mặt bị căng thẳng rồi nha. nó đạt trúng một á. Nhưng mà ở trên sân khấu á, ví dụ như ở trên sân khấu á mà em có té đi chăng nữa, cái mặt của em nó vẫn phải một cái biểu trạng, một là cười, hai là tươi. Em không thể nào có thể hiện bị lo lắng. Ví dụ như nó vướng vào chân của em thì em làm cái gì? Hôm bữa chị cũng chỉ rồi. Ví dụ nó vướng theo cái vòng chân của em như thế nào thì em phải lật cái ngược cái vòng chân của em trở lại. Rồi ví dụ như nó vướng như em thì em có thể nhích nhẹ để em đá cái chân cái tà váy ở phía trước ra để em đi. Em cứ kệ đó. Nè, ví dụ như cái đó đúng không? Thì cái bước chân của em nó chậm thì em đá nó ra. Đá hôm bữa chị đã chỉ rồi. Ví dụ như em đi dạ hội á, cái chân cái má này nè, hiểu không? Đá ở đây không phải là em đá thẳng này, em chỉ nè. Em nhích nó ra, em nhích đó. Lúc mà bị dướng á, chứ còn bình thường thì đừng lá vậy kỳ lắm. Em nhích nhẹ nó ra. Bởi vì nó dài quá thì bắt buộc em phải nhích thôi. Còn không thì cắt đầm cho nó bằng. Ở đây là đá là em đẩy cái tà phía trước ra để nó không có dướng vào cái bước chân đi của em ấy. Chứ không phải là đá như kiểu là tung ra. And once again, please welcome our top 10 finalists. Miss Grand Argentina. Lúc này là cái đuôi nó bị răng trước nè, dễ dướng. Rồi, đẩy tà chân lên. Nè, lại. Hôm bữa chỉ sao? Khi mà xoay mà cái chân đứng vậy đúng không? Xoay qua cái chân đứng vậy đúng không? Nếu mà nó quấn vô cái tà của em thì em xà cái chân ra đây, nhớ không?
xà ra rồi em đi. Đó, em đi. Ví dụ đá, ở đây không phải là kêu em đá vậy, mà là em đá gì nè. Đá đẩy nó ra, em đẩy nó ra. Hay cái nhịp tà đó là em đẩy nó ra để nó không vướng vào cái phần trước của em. Dạ. And once again, please welcome our top 10 finalists. Miss Grand, Argentina. You're the engine that makes all things go, and you're always in disguise. Ví dụ như bây giờ ở bên sân khấu đó chỉ có em với cái đầm này thôi, và em bắt buộc phải trình diễn cái đầm này và nó dài như vậy, và bắt buộc em phải mang đôi giày này, thì em không thể nào lên sân khấu mà em không thể nào mà người xem người ta sẽ không có hiểu cho em là cái đầm nó dài dướng chân em đâu. Nên là em hãy đi một lần mà giống như là đây là phần thi của em, và em phải bị giao cái bộ đồ như vậy và em phải giải quyết cái vấn đề đó. Ví dụ như cái gì mà nó khó quá thì từ từ xử lý nó nhẹ nhàng, chứ không có cần bị vội hoặc là té khập khiễng xong rồi đứng cười. Cười ở đây cũng phải cười thanh lịch. Em đừng có nghĩ là cái cảm giác là đang bạn bè, em đang suy nghĩ là em đang trình diễn đi, và bất chợt khi qua đó cái đầm này, lỡ như hôm nay không có buổi thử này, lỡ như nha, mà cái đầm nó quá dài, hoặc là em mang đôi giày kia nhưng mà bây giờ bên chương trình lại phát cho em một đôi giày khác, bắt buộc em phải mang đôi giày 15 phân, đúng không? Thì em phải giống như tất cả các bạn khác, thì em phải deal với cái việc đó như thế nào. Ví dụ như là thường á, người mẫu đi sẽ là 1-2, nhưng mà hoa hậu là phải 1 tà 2, không có nhịp nghỉ. Nhưng mà em có tự tin với đôi giày đó không? Hay là em nghĩ là em tự tin với đôi giày kia hơn? Thì em đừng có cố gắng ưỡn. Em chỉ diêu cái vòng 3 thôi, nhưng mà em phải giữ ở cái hơi ở phần lồng ngực mà chị nói á. Sao bây giờ bỏ ra thử coi nó cũng dài à, đúng không? Hay là nó ok hơn? Dạ. Thực ra thì ví dụ như mà nó dài quá trên cái đoạn đường đi mà nó vô tình dấp á, em vẫn có thể cầm ở đây, không phải là cầm lên nha, mà em để cái tay em á, em lửng nó lên nhẹ vậy nè để nó ăn gian. Nếu mà trong trường hợp là lỡ như nó không vừa, hoặc là có nhiều phần thi em phải bận đồ của bên chương trình. Let's dip our feet, honey. Let's take eternity. You've got to taste to know how sweet, honey. Let's make a memory. The water's warm. Let's dip our feet, honey. Let's take eternity. Không làm tư tưởng thì nó cũng dễ hơn cho mình đó, kiểu như là suy nghĩ như giống như mình đi thi thì vì trong cái tình thế mình bắt buộc á, chứ nhã gì tôi có nói thì nó tới lúc mà qua bên đó em mà tới mà có trường hợp gì khó khăn em tưởng tượng là giọng chị Tú đang vang trong đầu em. Trời, chị sẽ ngồi ở nhà chị coi live lại. Có gì đó em bật ghi âm lên nha. Chị sẽ truyền qua đường tâm linh cho em. Chị nghĩ là dạ hội thì mang 15, còn bikini thì mang đôi nào mà em cảm thấy là em tự tin nhất. Nhưng mà em mang đôi 15 này em nghĩ có cần cắt lên hay là vừa với em? Nên mọi người thấy là nó nếu mà nó cắt em đứng thẳng, em đứng hơn. Em nghĩ là một chút xíu cho nó chạm cái ở đằng trước thôi, một chút nó chạm ngay cái chạm ngay cái mũi giày luôn á. Thật ra theo kinh nghiệm của anh nhiều năm anh làm rất là nhiều đồ cho mấy bạn đi thi á, trong nước và quốc tế luôn, thì cái dạng đầm mà nó cái line nó rất là mềm rũ như thế này thì á, thông thường á, nếu mà chắc ăn 100% là các bạn sẽ không làm đuôi luôn, chỉ lết một tí xíu thôi.
Còn nếu mà dạng lết đuôi như thế này, cho dù em cắt bằng phía trước đi chăng nữa thì phía sau nó vẫn vướng vào, hoặc là bên hông nó vẫn vướng vào. Chỉ có kỹ năng trình diễn của em thì mới cứu được cái đầm thôi. Còn nếu không là bắt buộc phải cắt ngắn đều luôn, phía sau chỉ hơi ra tí xíu thì mới được thôi. Còn thật sự nếu mà nó đã vướng rồi thì cho dù em có cắt phía trước vẫn phía hông, bên hông và phía sau nó vẫn vướng vào, kiểu như vậy đó. Thì một là phải thật là điêu luyện với cái đầm này ha, và anh vẫn sẽ cắt để em tự tin hơn và giảm cái khả năng nó sẽ bị vấp hơn, nhưng nó vẫn có khả năng bị vấp nha, chứ không thể nào không thể. Đó là cái đối với cái dạng váy như thế này. Ok, bộ này coi như là tạm ổn đi ha. Rồi mình thay sang cái lựa chọn tiếp theo. Không có bộ đó. Cái dầu ok. Bộ này vai đẹp. Độ vai. Vai đẹp, màu đẹp. Nhưng mà nếu mà tôn vòng hông thì bộ kia tôn hơn. Let's dip our feet, honey. Let's take eternity. You've got to taste to know how sweet, honey. Let's make a memory. The water's warm. Let's dip our feet, honey. Let's take eternity. The clouds will fall. The water's warm. Let's dip. Bộ này em tự tin hơn nhiều phải không? Dạ, tại Có vẻ thấy thích bộ này hơn nè. Nó không có tiếng hột dính dưới chân. Đỡ sợ hơn, với lại cái xẻ giữa nó cũng dễ đi hơn. Chị Tú thì sao? Chị hả? Chị thì chị thấy là bộ này em đi tự tin hơn hẳn. Với lại chị thích bộ này ở cái phần vai, bởi vì nó có cái đụng vai thì giống như chị nói với em á, cái tỷ lệ cơ thể nó sẽ giúp cho em trong cái, nó thể hiện được cái thần thái và cái quyền lực. Nên và khi mà em đi cái này á thì chị thấy em thoải mái hơn. Em trở lại cái phần tập thường ngày, chỉ có cái tay bên đây của em nè, nó bị hông, nó bị cứng, nó bị đơ một bên. Với lại cái bộ này nó có hai cái đường eo hai bên nữa, nó cũng tôn lên được cái cảm giác là nhìn cái eo nó rất là nhỏ. Eo nhỏ mà tạo cảm giác cho cái hông của mình cũng to hơn nữa. Mà hợp phong thủy nữa. Hợp. Nguyễn Thúc Thùy Tiên, Miss Grand Việt Nam. Miss Grand Vietnam. The water's warm. Let's dip our feet, honey. Let's take eternity. You've got to taste to know how sweet, honey. Let's make a memory. The water's warm. Let's dip our feet, honey. Let's take eternity. The clouds will form. Ladies and gentlemen, Miss Grand International 2021 is Miss Grand Vietnam! Let's make Congratulations! memory. The water's warm. Let's dip our feet, honey. Let's take eternity. The clouds will form eventually. Follow me down into the wilderness. We can fool around. Tell me all the things that you like. I'll turn your world upside down. Heaven's cold, the water here is warmer, so come and take a dip. Running through my mind the whole time is one taste of myth, one taste of myth. And please, Miss Grand International 2021 and her first walk.